Anh này đẹp trai nè đại gia, nhà giàu thì tiền tiêu thả ga, say sim hồ bơi để nuôi cá. Anh thì nghèo có tiền chẳng có, nhà nghèo vì mẹ đâu có cho, xây riêng công viên để nuôi chó. Anh đi khi yêu em thì mua cho em những món đắt tiền, luôn luôn tặng em rồi say kia. Anh đi khi yêu em thì trao cho em con tim trúng tình, em mới hay lắng nghe anh này. Yêu anh đi em, anh không đòi quà, la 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 chia tay anh không đòi lại quà. Anh yêu anh không đòi quà, la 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 yêu em anh không đòi lại quà. Thằng kia ra đường để ra về nhà, sung sướng là được ca quen em, tiền bạc sẽ lấy ga, nhưng chia tay để đến nhà là được quà. Anh không như thế, không nhiều tiền, đồ anh xài mua chợ Kim Biên, nhưng cam kết là có xe đạp riêng. Lỡ chia tay anh sẽ không làm phiền, anh biết đường đẹp nhưng không vô riêng, tại anh gió không có nhưng mình không dạo về riêng. Trừ quà cáp được tính bằng tiền kim, còn lại gì là anh sẽ tặng liền. Bôi nhà nghèo là bôi nhà nghèo, không ai thích việc treo quà bèo. Bôi nhà nghèo là bôi nhà nghèo, vì bo nghèo nên chẳng ai theo. Khi yêu anh quan trọng lời nói, lúc trước đã nói khi yêu anh sẽ không hai lời rồi cha. Bao năm trôi qua và tình yêu anh trao em không phôi phai, em mới hay lắng nghe anh này. Yêu anh đi em, anh không đòi quà, la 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 chia tay anh không đòi lại quà. Anh yêu anh không đòi quà, la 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 chia tay anh không đòi lại quà.